Xin chào các bạn, ngày nay chúng ta sẽ thường làm việc với Spring Boot và Spring Ecosystem, nhưng ắt hẳn nhiều bạn cũng đã nghe về Java EE hay là Jakarta EE. Vậy Java EE hay Jakarta EE là gì? Chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu trong video này các bạn nhé. Trước tiên chúng ta sẽ nói về lịch sử của Jakarta EE một xíu. Thì Jakarta EE nó được bắt đầu phát triển với tên gọi là G2 EE từ năm 1999 bởi Sun Microsystems. Sau đó thì nó được đổi tên thành Java EE từ năm 2006. Ngày 27 tháng 1 năm 2010 thì Oracle hoàn thành cái việc mua lại Sun Microsystems, và đến năm 2017 thì Oracle chuyển giao cái Java EE này lại cho Eclipse Foundation. Từ tháng 3 năm 2018 thì Eclipse Foundation đổi tên Java EE thành Jakarta EE. Trước tháng 11 năm 2020 thì các package của các ứng dụng Jakarta EE nó sẽ bắt đầu với Java. Thì từ tháng 11 năm 2020 với Jakarta EE 9 release thì các package này nó được đổi thành Jakarta, nó được bắt đầu với Jakarta. Jakarta EE là tập hợp các cái specification, nó được định nghĩa để hiện thực các cái ứng dụng doanh nghiệp. Các cái specification của Jakarta EE nó bao gồm các module, ví dụ như là CDI về dependency injection, GBA để thao tác với database, hiện thực các cái ứng dụng web sử dụng serverless, hoặc là RESTful API sử dụng RESTful Web Service, JAX OS, một số cái module liên quan đến messaging hay là về security. Vì Jakarta EE nó định nghĩa các cái specification nên nó sẽ cần các cái implementation, và để chạy cho các ứng dụng Jakarta EE chúng ta sẽ cần sử dụng các cái application server, và phổ biến mà mình có thể liệt kê ở đây là Glassfish của Eclipse, Open Liberty của IBM, Bajara là được xây dựng từ Glassfish, Whitefly của JBoss. Các cái server runtime khác mà các bạn có thể biết như là Tomcat hay là Jetty thì chúng không có fully support cho Jakarta EE các bạn nhé. Thì Jakarta EE nó chia thành 3 cái biến thể khác nhau, bao gồm Jakarta EE Platform, Jakarta EE Web Profile và Jakarta EE Core Profile. Jakarta EE Core Profile thì nó sử dụng các module là RESTful Web Service, CDI Lib, JSON Processing hay là Padding Interceptor để hiện thực các cái ứng dụng microservice và cloud native. Cái biến thể thứ hai là Jakarta EE Web Profile thì nó được sử dụng để hiện thực các cái dynamic web application, sử dụng tất cả các module của Core Profile và cộng thêm các module liên quan đến serverless, base, phase, persistent hay là transaction. Cái biến thể cuối cùng nó là Jakarta EE Platform thì nó support tất cả các cái web specification cộng thêm enterprise bin, mail, messaging và batch processing. Thông thường nó được sử dụng cho các cái traditional enterprise system. Ở đây mình có thể liệt kê một số cái advantage và disadvantage của Jakarta EE. Như các bạn thấy ở đây, đối với advantage thì Jakarta EE nó định nghĩa các cái standard API thông qua các specification. Ứng dụng của các bạn sẽ không phụ thuộc vào một cái vendor implementation. Cùng một cái code thì chúng ta có thể deploy sử dụng nhiều cái application khác nhau. Jakarta EE thì nó không phải là cái gì đó mới mẻ, nó được phát triển từ Java EE, cái mà đã được sử dụng trong các cái ứng dụng doanh nghiệp qua rất là nhiều năm. Nó cover hết tất cả những cái common requirement cho các ứng dụng này. Thay vì chúng ta phải chọn các thư viện hay là framework cho từng cái requirement khác nhau thì chúng ta có thể chỉ cần sử dụng Jakarta EE để hiện thực các cái nhu cầu này. Cho cái phần disadvantage thì nếu mà compare với Spring Ecosystem thì Jakarta EE nó không có nhiều tài liệu, không có nhiều cái tutorial hay là community event. Đối với các bạn mới thì việc sử dụng Spring với Spring Boot thì có vẻ sẽ dễ tiếp cận hơn. Jakarta EE thì nó định nghĩa cái specification, nhưng mà các bạn cũng cần phải hiểu về runtime. Cho từng application server thì chúng ta cần phải nắm làm thế nào để config data source nè, config server nè, làm thế nào để deploy nè, các cái module và làm sao để quản lý các cái application server này. Đối với Spring Boot thì chúng ta chỉ cần chạy cái command là java-ja và cái tin ja của cái ứng dụng là chúng ta có thể chạy lên được rồi. Nếu các bạn compare giữa Jakarta EE và Spring Boot của Spring thì các bạn có thể thấy là Jakarta EE nó là một cái specification, còn Spring Boot nó là một cái framework. Jakarta EE nó định nghĩa các cái specification liên quan đến CDI nè, cho dependency injection, GBA cho thao tác với database, JAX OS thì nó dùng để hiện thực các cái RESTful API, và nó sử dụng các application server để mà chạy các cái ứng dụng Jakarta EE. Còn đối với Spring Boot thì tất cả những cái liên quan đến dependency injection nè, về persistent API hay là RESTful API thì nó đều provide cái phần implementation
Application. Cho ứng dụng Spring Boot thì chúng ta sẽ sử dụng một cái MD server để mà chạy, và chúng ta sẽ cấu hình bên trong cái application luôn, không có depend vào application server. Một câu hỏi mà chúng ta thường đặt ra đó là chúng ta nên sử dụng Jakarta EE hay là sử dụng Spring Boot với Spring Ecosystem. Câu trả lời cho câu hỏi này thì nó không phải là duy nhất. Nếu các bạn mà muốn sử dụng các cái standard enterprise API có thể deploy các ứng dụng lên nhiều cái application server khác nhau thì Jakarta EE là một cái lựa chọn cho các bạn. Còn nếu các bạn ưu tiên cái việc developer productivity, một cái ecosystem lớn, thì Spring với Spring Boot sẽ là một cái lựa chọn tốt hơn. Nhưng mà dù gì đi nữa, ví dụ nếu các bạn là một Spring Boot developer thì việc hiểu về Jakarta EE cũng có giá trị, bởi vì nó sẽ giúp các bạn hiểu sâu về các enterprise Java application và rất nhiều cái khái niệm liên quan đến modern Java application. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Tạm biệt các bạn.